Chích đoạn Lan và Đẹp, tác giả Trần Hữu Trang, karaoke Thành Nhơn 2. Bộ chắc chiều nó đi hả? Chiều nó đi. Bộ ở chợ nó vui lắm hả? Đối với tôi không ở đâu vui bằng ở đây, không chỗ nào đẹp bằng chỗ này. Mỗi ngày gặp Lan, nói chuyện với Lan là trong lòng tôi vui lắm rồi. Nhưng vì tương lai của tôi, của chúng ta sau này, nên tôi phải tạm xa Lan. Lan cũng nên vui lên để tôi em lòng mà đi. Tôi đâu có buồn, tôi vui lắm chứ. Người ta lo đi cái chuyện công danh mà, tôi đâu có cản chứ. Mà điều người ta đi rồi, chắc cái nhà này buồn lắm. Để máy đi, nát luôn ngủ luôn. Một năm 12 tháng dài đắng đắng, người ta chỉ chờ đợi mấy tháng hè. Mỗi khi thấy trời bắt đầu lất phất hà chăng, người ta này sắp gặp lại người ta đó, sao gần một năm xa cách mong. Gặp mặt thì không biết nói chuyện gì, mà xa thì trong giờ vui. Đi ở gần đây mà có khi cả ngày nhưng biết người ta có ở nhà nên trong lòng tôi không lắm thắng lo âu. Chiều nay người ta lại phải đi xa, tôi lại thấy buồn thấy nhớ. Chiều chiều ra bên nó mong rồi hồn dân nó đò nhỏ, ngày mấy lửa xa sông sao hồng nhà mình. Rồi nào tới giờ tôi cũng về nghỉ hè rồi trở lên tỉnh, chứ đâu phải mới lần này sao mà Lan buồn quá vậy. Ngày nào tới giờ có lúc nào mình ở gần nhau hoài đâu. Tới hồi nhỏ xíu chưa biết gì đó. Phải rồi, hồi đó mình nhỏ xíu à chưa biết gì, nhưng không biết người ta có vui hay không. Chứ tôi thì tôi vẫn nhớ, nhớ mỗi lần hai đứa chốn nhà đi tóc sống hai hồi. Người ta không chịu nổi thế cho tôi, mới gàng gàng đây chứ có xa xôi gì lắm đâu. Rồi người ta lớn lên người ta gia đình, thiên hạ thường nói xa lòng là cách lòng. Tôi thì tôi không ngại gì mấy chuyện ai lòng rồi và đâu xa nhau. Nhưng thường thì khi con nghe sầu bắt đầu lớn có nghĩa ý gì, nó có ăn nhầm với ai nữa đâu.
khóc đi, em khóc nữa đi. Nếu mỗi giọt nước mắt rơi làm vơi đi trong lòng em một phần giọt lệ kia có thể bôi có được những kỷ niệm thời gian. Nếu bảo em có quên đi thì thật là đang xót cho tôi. Cầm bằng em nhớ mai là cả đời em dương khổ. Nhưng thôi làng ơi em hãy quên đi, chứ nhớ làm chi cái con người phản bội. Bao nhiêu tiếng yêu thương còn âm vang trong gió, nghĩa nặng quằn dây mà đã dội giông ma tình. Tôi là người bạc nghèo, đôi khi bác tú ở bên nhà, tôi là kẻ giống anh. Hạ có mắt hoa có nghĩa còn dính nợ khẽ răng, tiếng nhau lời thương còn thương trong hơi thở. Trời ơi tôi là một kẻ ngu khi thờ dài ta. Không, tôi đâu có giận đâu.